Hey yo, what's up? Nay chúng ta sẽ đến với lại channel Didi Technology và hôm nay chúng ta có một sản phẩm rất là ngon đến từ nhà sản xuất Eco. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người đây là con bàn phím Eco 3108 Double Shot Horizon. Thì đây là một trong những con bàn phím có mức giá rẻ tầm trung với mức giá chỉ 1,5 triệu. Thì nó rất là nhiều function ở trong đấy, rất là nhiều chức năng ở trong con Eco 3108 Double Shot Horizon. Thì nhìn sơ qua đây là thì tổng quan về bên ngoài của con Eco 3108 này thì mọi người cũng có thấy là thì con bàn phím này có một màu xanh đậm rất là đẹp, màu xanh rất là đẹp. Chúng ta thấy được là tất cả những cái khu mà bàn phím đánh máy được sử dụng là màu xanh đậm, nhưng mà có phần nhạt hơn so với những cái màu bên này là màu xanh đen. Những màu ở bên xung quanh của nó là màu xanh đen. Thì hãng Eco 3108 Double Shot Horizon thì có 3 phiên bản là màu black, màu pink, một màu pink, một màu orange và một màu blue. Thì trên tay của mình là một sản phẩm Eco 308 Orange Watch. Thì sau khi mình trải nghiệm con bàn phím này được tầm khoảng 1 tuần thì cái con bàn phím này cho mình cái cảm giác đánh nó giống như một Rosewood ở trên Cherry. Vì khi đánh thì nó sẽ nghe những cái tiếng khớp, có tiếng khớp không hẳn là nó tuột hẳn như là Rosewood. Thì trong con bàn phím Eco 308 này thì nó có những cái lúc khớp như cảm giác đánh máy của những người dùng, cảm giác nó sẽ rất là đã hơn, phê hơn và sung sướng hơn khi mà sử dụng cái sản phẩm này để đánh máy. Thì cảm giác đánh máy của nó nói chung là rất là tuyệt vời mọi người. Hơn nữa bàn phím Eco 308 này theo như mình nghĩ, theo nhà sản xuất biết thì nó là một bàn phím dành cho văn phòng, nên lý do mà nó trang bị trên phần touchpad, phần numpad nó là bao gồm một cái calculator, switch, button và những cái nút tăng giảm âm lượng mà những cái bàn phím khác không có. Thì mọi người thấy đây là bàn phím, đây là phần calculator, phần tăng giảm âm lượng và tắt âm lượng và mute. Thì nó rất là tiện lợi dành cho những người dùng văn phòng cần cho việc tính toán như mình đang làm. Mà về kế toán thì mình sẽ cần những cái nút calculator, những lúc mà mình không cần thiết phải thoát ra vô lại để đi tìm cái phần calculator đó thì mình sẽ sử dụng calculator trên ngay cái sản phẩm này. Thì nhìn tổng quan về thiết kế của bàn phím này thì mọi người cũng sẽ thấy rằng là con sản phẩm này có một cái thiết kế rất đẹp, rất là elegant. Màu tổng quan của nó là màu xanh đậm và mình rất là thích cái màu này, mình rất thích màu xanh. Nên khi mà mình trải nghiệm phím này mình cảm giác mà để trên bàn nó basic nhưng nó elegant, rất là thanh thoát. Ngoài ra hơn nữa rằng ngoài màu xanh này ra và những cái cáp màu đen xanh này thì ngay bên trong hộp của Eco 308 thì bạn sẽ được trang bị những cái switch màu vàng để thay thế cho vào bàn phím của mình, để mà nó đẹp hơn, nó rất là đẹp. Những bàn phím những cái keycap màu vàng rất là đẹp. Mình sẽ show cho các bạn sau khi mà mình review xong sản phẩm này. Thì nhìn sơ qua thì con bàn phím Eco 308 này V2, đây dòng V2, cái switch bấm của nó thực sự là rất tốt, giúp cho mình cái cảm giác gõ văn bản cực kỳ là tốt. Và mình sẽ cho các bạn thấy cái cảm giác gõ nó tốt và đã như thế nào nhé. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe qua cảm giác gõ bàn phím của bàn phím Eco 3108 V2 Horizon. Thì bây giờ mình sẽ đánh một đoạn văn bản, trong vòng khoảng 1 phút cho các bạn nghe cảm giác bấm, nghe tiếng cảm giác bấm của con Eco 308 này nó tuyệt vời như thế nào và cảm giác đánh nó sướng như thế nào.
Thì đây là cảm giác bấm khi mà mình bấm trên bàn phím Arco 3008. Và xong đó là những cái đánh giá, gọi là tất cả những cái đánh giá về những con bàn phím này. Hơn nữa là bên trong sản phẩm Arco 3008 họ trang bị rất là đầy đủ cho khách hàng những cái phụ kiện thay thế như là nút keycap hay là keycap và một cái cây gấp và một cái cable USB Type-C để gắn cho để sử dụng cho con bàn phím này. Thì đây ta sẽ hai hộp bên này, mọi người đừng có tưởng nó là một hộp để chống sốc nha mọi người. Nó cũng là tính năng, nó cũng có thể chống sốc, nhưng mà những cái hộp này chứa những cái món đồ được nhà sản xuất Arco tặng, và họ rất là hào phóng khi tặng cho chúng ta một bộ keycap gọi là rất xịn của hãng, màu vàng cực kỳ đẹp. Chúng ta sẽ thấy là đây là sẽ lấy cứng thật, tưởng lấy dễ. Đây một bộ keycap gồm có tầm 18 keycap màu vàng có hình mèo, hoa, cỏ gì, FC gì, rất là đẹp, dùng để gắn lên con bàn phím chính của mình thì không có gì gọi tuyệt vời hơn. Thêm một nút Space và những cái nút khác rất đẹp, chúng ta sẽ gắn lên sản phẩm này. Ở đây chúng ta sẽ có một cái video để nhìn thấy rõ hơn về sản phẩm, về cái keycap này khi mà gắn lên trực tiếp cái bàn phím của chúng ta. Thì bây giờ trong này là một cái cable của hãng, keycap cable này cực kỳ là đẹp luôn. Cũng có một cái họ cũng có một cái để giữ dây cũng có đẹp, có chữ Arco ở đây luôn. Đây à, mọi người thấy được không? Đây. Như mọi người thấy được. Hơn nữa là gấp keycap ngay bên trong hộp luôn, gồm một sợi dây dùng để gắn bàn phím, một keycap và một bộ keycap gắn trực tiếp lên bàn phím, và nó rất đẹp. Mọi người sẽ coi cảnh cutscene của mình nhé.